Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ lý do sinh con, phản ứng của Phùng Thiệu Phong khiến người ta phải thất vọng. Trong làng giải trí Hoa ngữ, cuộc hôn nhân giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được ví như một cơn địa chấn truyền thông. Khi cả hai bất ngờ công khai đăng ký kết hôn, công chúng dường như không thể tin vào mắt mình. Và khi họ sinh con, mọi sự chú ý lại càng dồn về phía cặp đôi này nhiều hơn. Nhưng ít ai biết rằng đằng sau những hào nhoáng ấy là một câu chuyện nhiều cảm xúc, đặc biệt là khi Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ lý do thật sự khiến cô quyết định sinh con, và phản ứng của Phùng Thiệu Phong sau đó đã khiến rất nhiều người phải thất vọng. Nhiều năm sau khi ly hôn, trong một buổi trò chuyện riêng trên truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ mở lòng về quãng thời gian làm mẹ. Người dẫn chương trình nhẹ nhàng hỏi, tại sao khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao, cô lại lựa chọn sinh con? Câu hỏi tưởng chừng đơn giản, nhưng với cô, đó là một kỷ niệm sâu sắc. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, ánh mắt ánh lên một chút trầm tư, rồi đáp bằng giọng nhẹ nhưng chắc, tôi không sinh con vì ai cả, tôi sinh vì tôi muốn làm mẹ. Tôi muốn có một mái ấm, một nơi tôi có thể trở về sau tất cả ánh hào quang. Khoảnh khắc ấy, khán phòng như lặng đi, nhưng ai từng theo dõi hành trình của cô đều hiểu rõ, để có được chỗ đứng vững chắc trong ngành giải trí, cô đã phải đánh đổi không ít. Từ một diễn viên vô danh, lăn lộn khắp các đoàn phim suốt 10 năm trời, đến khi trở thành ngôi sao hạng A, đó là một chặng đường đầy máu, mồ hôi và nước mắt. Quyết định sinh con khi sự nghiệp đang thăng hoa không chỉ là bước ngoặt trong cuộc đời cô mà còn là một minh chứng cho lòng can đảm và sự khao khát được sống một cuộc sống bình dị như bao người phụ nữ khác. Cô kể rằng khi biết mình mang thai, cô không vội công bố, cô giữ bí mật đó như một món quà riêng cho bản thân. Khi đặt tay lên bụng, tôi cảm nhận rõ một sự sống đang lớn dần bên trong. Cảm giác đó rất kỳ diệu, tôi thấy mình như được sống lại một lần nữa. Triệu Lệ Dĩnh cười nhẹ, nhưng đôi mắt lại long lanh như đang kiềm nén rất nhiều cảm xúc. Tuy nhiên, điều khiến khán giả bất ngờ không phải là lý do cô sinh con, mà là phản ứng của Phùng Thiệu Phong khi biết tin. Thời điểm đó, khi cô nhẹ nhàng nói với anh rằng mình đã có thai, cô chờ đợi một cái ôm, một ánh mắt hạnh phúc hay ít nhất là một nụ cười nhẹ. Nhưng điều cô nhận lại chỉ là một khoảng lặng dài. Anh đã không nói gì suốt vài phút, rồi chậm rãi thốt ra, em đã nghĩ kỹ chưa? Chúng ta đều đang bận rộn, đây là một bước ngoặt lớn. Phản ứng ấy như một nhát dao cứa vào trái tim cô, không phải vì anh phản đối, mà vì sự lạnh nhạt trong câu nói đó đã làm cô tổn thương sâu sắc. Người phụ nữ nào khi mang thai cũng mong có một người đàn ông bên cạnh cùng chia sẻ niềm vui, cùng vẽ nên viễn cảnh về một gia đình nhỏ hạnh phúc. Nhưng khoảnh khắc ấy, cô cảm nhận rõ ràng rằng họ không cùng chung cảm xúc. Sau đó, Phùng Thiệu Phong không phản đối việc cô sinh con, nhưng cũng không thể hiện một sự háo hức nào. Mọi thứ cứ như một kế hoạch đã định sẵn, kết hôn, sinh con, rồi tiếp tục cuộc sống riêng. Triệu Lệ Dĩnh từng hy vọng sự ra đời của đứa trẻ sẽ gắn kết hai người lại gần nhau hơn, nhưng thực tế lại khác xa mong đợi. Trong suốt thời kỳ mang thai, cô vẫn phải kiên trì tập luyện, duy trì sức khỏe để đảm bảo có thể trở lại công việc sau sinh. Còn Phùng Thiệu Phong, vì lịch trình dày đặc, ít khi ở bên cạnh. Dù trên truyền thông anh vẫn thể hiện là một người chồng ấm áp, nhưng thực tế, phần lớn thời gian cô trải qua giai đoạn đó một mình. Trong cuộc trò chuyện, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ, tôi đã tưởng rằng khi có con, mọi thứ sẽ trở nên tốt đẹp hơn, tôi sẽ có một gia đình hoàn chỉnh, một người đàn ông bên cạnh. Nhưng thực tế, không giống như trong tưởng tượng của tôi. Câu nói của cô khiến nhiều người xúc động bởi nó không chỉ là lời bộc bạch của một ngôi sao mà còn là tâm sự của rất nhiều phụ nữ trên thế giới này. Những người từng đặt niềm tin vào tình yêu, rồi một mình mạnh mẽ khi hiện thực không như mơ. Thời điểm cô sinh con trai, truyền thông tràn ngập những bài viết về một gia đình hạnh phúc. Nhưng ít ai biết rằng sau ống kính, có những giọt nước mắt cô đã nuốt ngược vào trong. Cô vẫn mỉm cười trước công chúng, vẫn tươi tắn bên cạnh chồng, nhưng trong lòng là một khoảng trống lớn không thể lấp đầy. Khi ôm con vào lòng, cô cảm nhận rõ ràng rằng đây chính là lý do duy nhất khiến cô không hối hận với quyết định của mình. Đứa bé là điều quý giá nhất trong cuộc đời cô. Điều khiến khán giả thất vọng chính là sự thờ ơ của Phùng Thiệu Phong trong những thời khắc đáng lẽ ra phải đầy ắp hạnh phúc. Anh không hề có hành động lãng mạn, không có những lời nói ấm áp, cũng chẳng có những cái nắm tay cùng vượt qua giai đoạn khó khăn đó. Anh có thể là một người cha tốt sau này, nhưng thời điểm ấy, anh không phải là người đàn ông mà cô mong đợi. Nhiều fan đã bày tỏ sự xót xa khi nghe câu chuyện này. Cô ấy đã hy sinh rất nhiều, cô ấy xứng đáng được yêu thương nhiều hơn thế. Một bình luận viết, một người khác nói, tôi từng ngưỡng mộ họ, nhưng sau khi nghe điều này, tôi cảm thấy đau thay cho cô ấy. Dẫu vậy, Triệu Lệ Dĩnh không trách móc anh, cô chỉ nhẹ nhàng nói, mỗi người có cách cảm nhận khác nhau. Anh ấy không sai, chỉ là chúng tôi không cùng một nhịp cảm xúc. Tôi sinh con vì tôi muốn, không vì bất kỳ ai. Và điều đó khiến tôi không hối hận. Chính sự mạnh mẽ này đã khiến khán giả càng thêm khâm phục cô, một người phụ nữ không yếu đuối, không đổ lỗi,
mà lựa chọn sống một cách kiên cường và tự chủ. Sau ly hôn, cả hai vẫn giữ mối quan hệ tốt để cùng chăm sóc con trai. Phùng Thiệu Phong sau này cũng thể hiện trách nhiệm của mình trong vai trò người cha, nhưng những gì đã xảy ra trong giai đoạn cô mang thai là điều khó có thể xóa bỏ. Người ta có thể tha thứ, nhưng không thể quên. Câu chuyện này cũng khiến nhiều người nhìn lại quan điểm về hôn nhân và tình yêu. Rõ ràng, đứa trẻ không thể cứu vãn một cuộc hôn nhân khi hai người không cùng chung nhịp cảm xúc. Triệu Lệ Dĩnh đã chọn làm mẹ vì chính bản thân cô, và đó là một quyết định đầy dũng khí. Nhưng phản ứng của người đàn ông bên cạnh cô khi ấy lại để lại một vết gợn khó phai trong lòng người hâm mộ. Đến nay, khi nhìn lại, cô đã không còn trách móc nữa. Cô trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và độc lập hơn bao giờ hết. Cô đã học cách đứng vững, tự mình yêu thương bản thân và nuôi dạy con trai trong môi trường tích cực. Có lẽ chính vì vậy mà hình ảnh của cô trong lòng công chúng ngày càng đẹp hơn, không chỉ là một ngôi sao tài năng, mà còn là một người mẹ đầy bản lĩnh. Còn phản ứng của Phùng Thiệu Phong năm ấy, dù không phải là điều quá lớn lao, vẫn khiến nhiều người thất vọng, bởi trong tình yêu, điều người ta cần nhất không phải là tiền bạc hay danh tiếng, mà là một trái tim đồng hành, một vòng tay ấm áp trong những khoảnh khắc quan trọng nhất của cuộc đời. Và đáng tiếc thay, anh đã không làm được điều đó vào thời điểm mà cô cần anh nhất. Trong một buổi phỏng vấn đặc biệt được phát sóng trực tiếp trên sóng truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh lần đầu tiên nhắc lại về quyết định sinh con năm xưa, một quyết định quan trọng mang tính bước ngoặt trong cuộc đời cô. Nữ diễn viên không né tránh, không vòng vo, cô chậm rãi kể lại từng chi tiết, giọng nói hơi run lên nhưng kiên định và đầy xúc cảm. Thật ra, tôi chưa từng nghĩ mình sẽ sinh con ở thời điểm đó. Cô mở đầu khiến cả khán phòng lặng đi. Trong ánh đèn sân khấu vàng nhạt, gương mặt cô lộ rõ những cảm xúc chất chứa, vừa có nỗi buồn, vừa có sự mạnh mẽ của một người phụ nữ từng đi qua giông bão. Triệu Lệ Dĩnh kể rằng vào thời điểm cô mang thai, sự nghiệp của cô đang ở đỉnh cao, nhiều dự án lớn, nhiều lời mời quảng cáo, cơ hội liên tiếp đến tay. Nhưng trái tim người mẹ bên trong cô lại thôi thúc một cảm giác rất khác. Tôi nghĩ, có lẽ đã đến lúc mình muốn có một mái ấm thực sự, cô nói, mắt hơi ánh lên sự mềm yếu hiếm thấy. Khi quyết định giữ lại đứa bé, cô tưởng rằng người đàn ông bên cạnh sẽ cùng cô chia sẻ niềm hạnh phúc ấy, sẽ ôm lấy cô và nói rằng, chúng ta sẽ cùng nhau nuôi con. Nhưng thực tế lại không như vậy. Khi cô nói cho Phùng Thiệu Phong biết tin mình có thai, phản ứng của anh không phải là niềm vui sướng, cũng không phải là sự xúc động, mà là một khoảng lặng dài và một cái thở dài khó hiểu. Anh ấy không nói gì, chỉ im lặng một lúc lâu, sau đó bảo, em có chắc là mình muốn như vậy không? Triệu Lệ Dĩnh nói, đôi môi khẽ run. Với một người phụ nữ đang dồn hết niềm tin và hy vọng vào tình yêu, câu hỏi ấy giống như một nhát dao cứa vào tim. Khán giả phía dưới khán phòng cũng không giấu nổi vẻ ngạc nhiên. Nhiều người từng tưởng rằng giữa họ là một câu chuyện ngọt ngào, một cuộc hôn nhân vì tình yêu sâu sắc, nhưng hóa ra đằng sau ánh hào quang ấy là những góc khuất ít ai biết đến. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận cô từng rất tổn thương, dù sau đó Phùng Thiệu Phong có đồng ý kết hôn, có làm lễ, có chăm sóc cô trong thời kỳ mang thai, nhưng cảm giác ban đầu ấy, khoảnh khắc cô nghe anh nói ra câu hỏi ấy, đã mãi mãi in sâu trong tim cô như một vết xước không thể xóa nhòa. Có những khoảnh khắc, dù thời gian có trôi qua bao lâu, người ta cũng không thể quên được cảm giác ban đầu. Cô chia sẻ, sau khi con trai ra đời, cô trở thành người mẹ tận tụy, dành toàn bộ thời gian để chăm sóc và nuôi dạy con. Nhưng cô cũng nhận ra rằng, hôn nhân không phải là đích đến cuối cùng nếu thiếu đi sự đồng hành, sự thấu hiểu và tôn trọng lẫn nhau. Cô không muốn con lớn lên trong một gia đình chỉ có vỏ bọc mà thiếu hơi ấm thật sự. Điều khiến cộng đồng mạng xôn xao chính là phản ứng của Phùng Thiệu Phong tại thời điểm ấy. Không ít người bày tỏ sự thất vọng vì một người đàn ông từng được ca tụng là ga lăng, tinh tế và yêu thương vợ con, lại có thể để người phụ nữ mình yêu phải đối mặt với quyết định quan trọng trong cô độc. Thậm chí, có những khán giả để lại bình luận gay gắt, một người đàn ông nếu thật lòng yêu thương, họ sẽ không bao giờ hỏi người phụ nữ rằng, em có chắc không? Khi nghe tin cô ấy mang thai, có người thì nhẹ nhàng hơn nhưng cũng đầy chua xót. Có lẽ Phùng Thiệu Phong yêu nhưng không đủ can đảm để bước vào trách nhiệm thật sự. Sau nhiều năm, khi nhắc lại chuyện cũ, Triệu Lệ Dĩnh không trách móc, cũng không phán xét. Cô chỉ nói rằng, mỗi người có cách phản ứng riêng khi đối mặt với thay đổi lớn. Chỉ là, tôi và anh ấy không cùng một nhịp tim vào thời điểm ấy. Những lời chia sẻ chân thành này đã khiến hàng triệu người xúc động. Nhiều người phụ nữ xem cô như hình ảnh đại diện của những người từng hy sinh, từng chịu đựng, từng yêu hết lòng nhưng cũng đủ mạnh mẽ để đứng lên khi niềm tin vỡ vụn. Ngày hôm sau, mạng xã hội tràn ngập những bài đăng, những bình luận chia sẻ lại lời nói của cô. Tên của cô cùng Phùng Thiệu Phong nhanh chóng leo lên top tìm kiếm, trở thành đề tài nóng trên khắp các diễn đàn giải trí. Điều khiến người hâm mộ nể phục là dù trải qua những năm tháng khó khăn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ cho mình sự bản lĩnh và lòng tự trọng. Cô không hạ thấp ai, cũng không nói xấu ai, cô chỉ đơn giản kể lại sự thật,
bằng một trái tim bình tĩnh sau bao sóng gió. Đối với cô, sinh con là một quyết định vì tình yêu, vì bản năng làm mẹ và vì khát khao có một gia đình. Nhưng nếu người bên cạnh không chung nhịp đập, cô vẫn sẽ bước tiếp, vì đứa trẻ và vì chính bản thân mình. Phùng Thiệu Phong sau đó cũng có lần công khai nói về khoảng thời gian đó, nhưng phản ứng của khán giả vẫn không mấy tích cực. Hình ảnh người đàn ông lịch lãm từng khiến bao trái tim rung động giờ đây như bị phủ một lớp sương mờ. Nhưng dù dư luận có xôn xao thế nào, điều quan trọng nhất vẫn là Triệu Lệ Dĩnh đã đứng vững. Cô là minh chứng rằng một người phụ nữ có thể mạnh mẽ hơn bất cứ ai nghĩ, và rằng một quyết định sinh con vì tình yêu không bao giờ là sai, kể cả khi người bên cạnh không đủ can đảm.